Chồng tôi, Cố Thao nghĩ rằng tôi không thể sinh con, nên muốn thêm tên vợ cũ và con trai anh ta vào sổ đỏ nhà tôi. Tôi kiên quyết không đồng ý. Trong lúc tức giận, mẹ chồng suýt làm tôi mất mạng. Nhờ có thư tha thứ của chồng, bản án tử hình của mẹ chồng đổi thành tù chung thân. Sau đó, mẹ chồng được tại ngoại vì ung thư, rồi qua đời yên bình trong bệnh viện. Khi tỉnh lại, tôi thấy mình quay về ngày trước khi bị mẹ chồng hại. Đã ở trong nhà, không nơi nào để trốn. Tôi và Cố Thao kết hôn được 2 năm, nhưng vẫn chưa có con. Bất đắc dĩ, tôi kéo Cố Thao không tình nguyện đi khám ở bệnh viện. Cố Thao từng có một đời vợ và một cậu con trai 3 tuổi. Anh ta luôn nghĩ mình không có vấn đề. Tôi đành một mình đi lấy kết quả. Khi nhìn báo cáo, tôi sững sờ không phản ứng kịp. Kiếp trước, khi nhận tờ chẩn đoán vô sinh, tôi giấu giúp anh ta. Một là để giữ thể diện cho anh ta, hai là vì đứa trẻ vô tội. Không ngờ, gia đình Cố Thao lại vì thế mà hại tôi. Nghĩ đến đây, tôi tức đến nghiến răng. Vợ ơi, thêm tên con trai anh vào sổ đỏ đi. Con sắp vào mẫu giáo rồi. Anh không muốn nó thua ngay vạch xuất phát. Cố Thao nói đúng. Giáo dục quan trọng lắm. Phương Phương, bao giờ ta lo chuyện thêm tên vậy? Nhà này bố mẹ tôi mua toàn bộ trước hôn lễ. Tại sao phải thêm tên vợ cũ của anh? Đừng tưởng tôi dễ bị lừa. Chưa kịp lên tiếng, vợ cũ của Cố Thao, Liễu Như Yên, đã nói: Mẹ, mẫu giáo bảo chỉ sổ đỏ thôi chưa đủ. Phải có tên con trên giấy tờ nhà. Dù đã trải qua một lần, nghe lại những lời này, tôi vẫn tức đến run người. Đúng là một đám quá đáng, chẳng bàn bạc gì với tôi. Đã đòi thêm tên vào sổ đỏ, lại còn là tên vợ cũ. Khác gì cước trắng đâu. Như Yên, yên tâm đi. Chuyện thêm tên vào sổ đỏ, anh sẽ quyết định. Ngày mai sẽ thêm tên em. Người này thật không biết xấu hổ. Nhà của tôi, anh dựa vào đâu mà quyết định? Không nhịn được, tôi hỏi Cố Thao. Thêm tên vào sổ đỏ là sao? Hạo Hạo sắp vào mẫu giáo. Nhà mình đúng là khu học chánh. Vừa hay để Hạo Hạo dùng suất học. Nói xong, anh ta còn trơ trẽn thêm. Dù sao mình cũng không có con, nhưng anh sẽ không để em thiệt. Thêm tên Liễu Như Yên rồi, anh sẽ để Hạo Hạo nhận em làm mẹ nuôi. Khi quen Cố Thao, tôi đã gần 30 tuổi, biết anh ta từng có một đời vợ. Bố mẹ tôi kịch liệt phản đối, nhưng tôi sợ thành gái ế, kiên quyết cưới Cố Thao. Bố mẹ lo tôi chịu thiệt. Trước hôn lễ mua hẳn nhà và xe cho tôi, nhưng chỉ đứng tên tôi. Vì chuyện này, Cố Thao từng không vui. Lúc đó tôi không hiểu, cứ tưởng anh ta chê nhà bố tôi mua nhỏ. Giờ tôi mới ngẫm ra, mục đích cưới tôi của Cố Thao không đơn thuần. Thấy tôi im lặng hồi lâu, mẹ chồng bắt đầu sai khiến, không chút tinh ý nào. Về rồi còn đứng ngay ra đó. Mau đi nấu cơm đi, làm nhiều chút, hôm nay đông người. Trước kia tan làm về là nấu ngay. Sao hôm nay còn chần chừ? Muốn cả nhà đói à? Mọi người ở nhà cả ngày, đông vậy mà đợi tôi về nấu cơm sao? Chẳng phải anh bảo con trai chỉ ở một đêm. Sao hôm nay vợ cũ cũng đến? Cô không có đầu óc hay điếc à? Tôi chính thức thông báo, Hạo Hạo sắp vào mẫu giáo. Cho nên nhà phải thêm tên Hạo Hạo và Liễu Như Yên. Chuyển tên nhà, dĩ nhiên mọi người liên quan đều ở đây. Bị Cố Thao quát lớn, tôi giật mình tỉnh táo. Kiếp trước, cãi vã, đã đẩy tôi vào chỗ không lối thoát. Nửa đêm, Lương Thục Phân lấy dao từ bếp. Hại chết tôi. Không được nổi nóng, không thể cãi nhau với Cố Thao, cũng không được tỏ ra khác lạ, kẻo họ sinh nghi. Nghĩ vậy, tôi yếu ớt hỏi, nhà này bố mẹ tôi mua cho tôi, sao phải thêm tên vợ cũ của anh? Rốt cuộc anh xem tôi hay vợ cũ là gia đình? Hôm nay cô giỏi lắm nhỉ? Không nấu còn dám cãi tôi. Nhìn ánh mắt hung dữ của Cố Thao,
Tôi lập tức nhận ra điều bất thường. Anh định làm gì? Đàn bà không nghe lời, dĩ nhiên phải dạy dỗ. Đúng vậy, cưới vào nhà lâu vậy. Chẳng nói đến con trai, đến con cái cũng chẳng sinh cho nhà tôi. Giờ còn dám lớn tiếng với chúng tôi. Cô thật quá đáng lắm rồi. Hôm nay tôi nói rõ cho cô biết. Tên của Hạo Hạo và Liễu Như Yên. Cô muốn thêm cũng phải thêm. Không muốn cũng phải thêm. Nếu không xem tôi xử lý cô thế nào. Tôi ép mình bình tĩnh lại. Nếu giờ chọc giận họ, tôi chẳng thể chạy thoát. Nghĩ vậy, tôi vội gật đầu. Được, tôi nghe các người. Tôi đi nấu cơm ngay đây. Mọi người nghỉ ở phòng khách nhé. Vào bếp rồi, tôi mới thấy sợ hãi. Không dám nghĩ nếu vừa nãy không giả vờ nhượng bộ. Họ sẽ làm gì tôi? Tiếng cả nhà họ vang ra từ phòng khách. Đàn bà không dậy không nên người. Nếu không phải thấy cô là con một, nhà có tiền lại dễ dỗ, thì đã chẳng cho con cưới cô. Như Yên, yên tâm. Nhà chắc chắn sẽ thêm tên em và con. Nhà này anh vẫn làm chủ được. Em và Hạo Hạo cứ yên tâm ở. Sáng mai, anh sẽ ép cô ta đến phòng địa chính. Nếu mai cô ta đổi ý thì sao? Cô ta là người sống sờ sờ, chúng ta cũng không ép được. Con cái không sinh được con ai thèm lấy. Cô Thao cưới cô ta là nể mặt lắm rồi. Cô ta không có con, nhà xe sớm muộn cũng của Hạo Hạo. Mẹ nói đúng, sau này cô ta còn trông Hạo Hạo nuôi già. Hay là bắt cô ta viết cam kết trước. Nếu không chịu thêm tên, chúng ta dùng cam kết kiện cô ta. Nghe những lời này trong bếp, tôi tức đến nghiến chặt răng. Nói chuyện trắng trợn vậy. Hóa ra mọi chuyện họ đã tính toán từ lâu. Túi để ở phòng khách. Tôi không mang điện thoại vào. Không liên lạc được ai giúp. Tôi chỉ có thể tìm cách cầm cự. Quan sát tình hình. Chẳng mấy chốc, cô Thao và mẹ chồng mang cam kết đến. Đáng sợ hơn, họ còn cầm theo một bản di chúc. Phương Phương, anh vì muốn tốt cho em nghĩ xem, anh chỉ có Hạo Hạo là con. Sau này còn trông Hạo Hạo chăm sóc chúng ta, đúng không? Giờ lập di chúc để nhà cho Hạo Hạo. Kẻo sau này sinh tranh chấp. Trong lòng tôi đã rối như tơ. Tranh chấp gì chứ? Chẳng qua là sau khi tôi chết, họ lấy hết của tôi. Cô Thao rõ ràng không định buông tha tôi. Thực ra, để Hạo Hạo đi học có nhiều cách. Như cô Thao lấy quyền nuôi con từ vợ cũ. Đăng ký hộ khẩu ở khu này. Thế là Hạo Hạo vẫn học được. Nhưng từ đầu đến cuối, thứ họ muốn chỉ là căn nhà của tôi. Đang miên man suy nghĩ, đột nhiên tôi thoáng thấy ánh sáng lóe lên từ tay mẹ chồng giấu sau lưng. Tôi như bị sét đánh. Hình ảnh kiếp trước bị hại lập tức ùa về. Tôi vội vàng ký tên lên cam kết và di chúc. Ký xong, tôi liếc nhìn con dao trong tay mẹ chồng. Tôi cố ý hỏi, mẹ, nếu con không ký, mẹ định làm gì con sao? Mẹ chồng cầm dao lên, cua trước mặt tôi, cười mà không nói. Thôi, đi ngủ đi. Sáng mai chúng ta đến phòng địa chính. Phương Phương, con ngủ sofa nhé. Hôm nay để Hạo Hạo và Liễu Như Yên ngủ phòng chính. Đêm khuya tĩnh lặng, tôi trằn trọc không yên. Mẹ chồng bị ung thư phổi giai đoạn cuối. Dù tôi có bỏ trốn lúc này, cũng không ngăn được ý định liều mạng của bà. Nếu sơ suất để bà nắm được cơ hội, bi kịch kiếp trước vẫn sẽ lặp lại. Tôi phải làm sao đây? Sáng hôm sau, đến trung tâm hành chính. Thấy đông người, tôi lấy từ túi ra tờ báo cáo khám sức khỏe chuẩn bị từ tối qua. Chuyện chuyển nhượng nhà chưa vội. Cả nhà anh nghi tôi là người không thể sinh con. Được thôi, hôm nay cho mọi người xem, rốt cuộc vấn đề là ở ai. Cố Thao, anh tự nhìn kỹ đi. Anh như vậy mà còn đòi có con. Mơ mộng hão huyền à, còn trông đứa con khác chăm lo lúc tuổi già. Không gây rắc rối cho anh là may rồi. Khi nhìn tờ chẩn đoán, Cố Thao ngây người. Không thể nào. Anh ta bừng tỉnh, lập tức cầm lên với Liễu Như Yên. Liễu Như Yên, chuyện này là thế nào? Lại đây giải thích rõ ràng cho tôi. Mẹ chồng cũng chỉ tay mắng Liễu Như Yên. Đồ không biết xấu hổ. Cô thật quá đáng. Dám lừa dối con trai tôi.
Còn sinh ra một đứa con không rõ nguồn gốc. Tờ báo cáo này là giả. Chắc chắn là giả. Hạo Hạo là con của Cố Thao. Vậy cô dám đi xét nghiệm S không? Liễu Như Yên lưỡng lự. Cố Thao giáng cho cô ta một cái tát. Người xung quanh báo cảnh sát. Tối qua tôi đã nghĩ cả đêm. Chỉ có cách khiến nhà họ Cố và Liễu Như Yên mâu thuẫn. Ít nhất chỉ hoãn ý định hại tôi của Lương Thục Phân. Như vậy tạm thời tôi an toàn. Còn lại là tiếp tục kéo dài. Đợi đến khi Lương Thục Phân qua đời vì bệnh, nhưng cũng không thể ngồi không. Phải thêm chút gia vị vào tình hình. Kiếp trước, khi nhận báo cáo của Cố Thao, tôi đã nghi ngờ Hạo Hạo không phải con anh ta. Ra khỏi đồn cảnh sát, đi theo Liễu Như Yên. Cuối cùng cũng thấy điều tôi muốn. Về nhà, Cố Thao rối rít xin lỗi tôi. Phương Phương, anh hồ đồ quá. Tin lời Liễu Như Yên nên mới làm vậy. Em phải tin anh. Phương Phương, em là vợ anh. Dĩ nhiên em tin anh, nhưng mà... Tôi lấy điện thoại ra, mở một bức ảnh. Nhìn xem, có giống Hạo Hạo không? Nuôi con người ta 3-4 năm. Anh không đi đòi công bằng à? Nếu là em sẽ không để Liễu Như Yên yên. Nhìn người ta xem, gia đình 3 người cười vui vẻ. Còn anh thì sao? Anh được gì chứ? Nếu là em, thà đâm đầu đi cho xong. Sống thế này có ý nghĩa gì? Lúc Cố Thao và Liễu Như Yên ly hôn, hai người thỏa thuận để lại nhà cho con. Nhưng Hạo Hạo không phải con ruột anh ta. Tôi không tin Cố Thao không ấm ức. Quả nhiên, Cố Thao kiện Liễu Như Yên, đòi lại căn nhà, yêu cầu cô ta bồi thường tổn thất tinh thần. Nhân lúc Cố Thao và Liễu Như Yên lằng nhằng, tôi nhanh chóng đăng bán căn nhà qua trung gian, thuận tiện khởi kiện, ly hôn, gặp lại Cố Thao. Đã là 1 năm sau, tôi đến bệnh viện khám sức khỏe, thấy Cố Thao dìu mẹ chồng cũ. Mẹ chồng cũ bị ung thư hành hạ đến tiểu tụy. Tôi định tránh mặt, nhưng vẫn bị họ phát hiện. Cố Thao quỳ sụp xuống trước tôi. Phương Phương, giúp anh với. Chúng ta đã ly hôn, tôi không có trách nhiệm với anh. Mọi chuyện của anh không liên quan đến tôi. Nếu anh còn quấy rầy, tôi sẽ báo cảnh sát. Tôi thắng kiện. Nhưng Liễu Như Yên bán nhà, cỗm tiền bỏ trốn. Phương Phương, anh không còn tiền chữa bệnh cho mẹ. Cho anh vay 20 vạn đi. Khi nào có tiền, anh trả lại 20 vạn. Không có thì 10 vạn cũng được. Tôi không có tiền, dù có 1 xu, cũng không cho anh vay. Sao anh không nghĩ? Làm sao bắt Liễu Như Yên trả tiền bán nhà, mà lại nhòm ngó tiền của tôi? Đó là tiền của chính anh đấy. Vừa nhắc đến Liễu Như Yên, Cố Thao sụi lơ. Nhân lúc anh ta ngẩn ra, tôi vội chuồn đi. Không lâu sau, mẹ chồng cũ qua đời vì bệnh. Sau khi bà mất, Cố Thao nghỉ việc, đi khắp nơi tìm Liễu Như Yên. Không ngờ anh ta tìm được thật. Cố Thao nhận ra Hạo Hạo, rồi theo Hạo Hạo đến trường mẫu giáo. Hạo Hạo nhận ra Cố Thao, gọi anh ta là bố. Cô giáo không nghi ngờ, để Hạo Hạo đi theo Cố Thao. Từ đầu đến cuối, Cố Thao chỉ muốn lấy lại tiền nhà. Nếu Liễu Như Yên chịu nói chuyện tử tế với anh ta, có lẽ bi kịch sau đó đã không xảy ra. Nhưng Liễu Như Yên báo cảnh sát. Cô ta thêm mắm dặm muối kể với cảnh sát. Hạo Hạo bị chồng cũ bắt cóc, tống tiền 200 vạn. Cảnh sát truy lùng gắt gao. Chưa đầy 1 ngày đã xác định vị trí Cố Thao và Hạo Hạo. Cố Thao không còn đường lui, ôm Hạo Hạo nhảy từ tòa nhà bỏ hoang xuống.